Thỉnh thoảng, một bạn Việt hỏi mình: Dan ơi, Dan thích nói tiếng Việt hay tiếng Anh hơn? Đương nhiên là tiếng Anh, tiếng mẹ đẻ của mình mà. Nhưng mình cũng phải thừa nhận rằng tiếng Việt có một số từ, một số cấu trúc mà mình thấy tiện hơn hoặc thú vị hơn tiếng Anh. Và mình rất mong ước tiếng Anh cũng có. Giờ mình xin được chia sẻ. Các bạn biết, trong các video này mình ít khi nói về cuộc sống cá nhân của mình. Nhưng bây giờ mình sẽ nói một điều là vài tháng nữa mình sẽ có con. Và nó là con lai Tây Việt. Dường như con lai ở Việt Nam rất được chú ý và người ta, nhất là các phụ nữ, thường nói về nó suốt. Ồ, con lai xinh lắm nhỉ? Ồ, con lai da trắng như mây. Ồ, con lai chắc mũi cao, mắt tròn, tóc vàng. Da mịn, răng chắc. Chân dài, tim khỏe, hệ thống tiêu hóa tốt. Đủ rồi. Nhưng mình thấy rất khó khi mình muốn kể lại với bố mẹ mình rằng người Việt rất thích con lai. Vì tiếng Anh chỉ có hai cụm từ Mixed Race Child hoặc Biracial Child. Và trong khi con lai là một từ ngắn gọn và thông dụng, thì hai cụm từ tiếng Anh đó đều dài và có vẻ học thuật. Cho nên khi mình nói tiếng Anh, mình thấy rất bất lực, không biết nói về con lai của mình thế nào cả. Có lẽ quyết định sinh con với cô gái Việt này là sai lầm rồi. Cái gì? Anh vừa nói cái đéo gì về con gái Việt đấy hả? À không, anh không nói gì cả, cơ ngại. Dùng từ đi ở cuối câu để nhấn mạnh nó là một trong những điều đầu tiên người ta biết khi học tiếng Việt. Thậm chí những người chưa học một cách nghiêm túc nào cũng biết, như mấy người lính Mỹ vào thời chiến tranh. Hey, chill man, let's DD. Mình thích nó lắm, vì nó có thể được sử dụng trong rất nhiều trường hợp khác nhau. Ví dụ để mời người khác. Ăn thịt chó đi. Để đề xuất một hoạt động giải trí nào đó. Xem phim heo đi. Để ra lệnh. Rửa chân đi. Hoặc để cầu xin. Em ơi, làm chuyện ấy đi. Đương nhiên là những trường hợp vừa rồi cũng có thể được thể hiện bằng tiếng Anh. Thay vào từ đi, chắc là bọn mình sẽ nhấn mạnh bằng ngữ điệu thôi. Have some dog. Hey, let's watch some porn. Wash my feet. Baby, let's have sex. Cách đấy cũng được, nhưng mình cứ thấy nó thiếu thế nào. Nó không mang lại cái cảm giác mạnh như từ đi. Nếu như người nói tiếng Anh bọn mình làm theo tiếng Việt thì sao? Have some dog go. Watch some porn go. Wash my feet go. Baby, have sex go. Nghe hơi bị hay đấy. Nói chung, mình thấy các xưng hô của tiếng Việt quá phức tạp. Dì ơi, lúc nãy dì có thấy ông nội cháu đứng cùng với mợ ở ngoài cửa nhà bác không? Nhưng chắc chắn là tiếng Việt có một cái đơn giản hơn tiếng Anh là từ bạn ấy. Tức là một đại từ nhân xưng cho người thứ ba mà không có giới tính. Tiếng Anh không như vậy. Nó chỉ có he, she, him, her hoặc his, her. Và điều này thực sự là một vấn đề của tiếng Anh. Ví dụ, nếu mình có một đề bài trong lớp là tìm một người trong lớp gần bằng tuổi bạn và hỏi bạn ấy về gia đình của bạn ấy và cảm xúc của bạn ấy đối với gia đình, thì mình sẽ viết bằng tiếng Anh là Find someone in class around your age and ask... Ở đây mình có hai lựa chọn. Thứ nhất là dùng them và viết tiếp theo ngữ pháp đấy. Ask them about their family and how they feel about their family. Nhưng ngữ pháp này không đúng vì someone là số ít, còn them, their và they đều là số nhiều. Lựa chọn thứ hai là mỗi lần dùng he và she. Ask him or her about his or her family and how he or she feels about his or her family. Trời ơi, cách nói này quá dài, nghe không duyên chút nào. Vậy cả hai lựa chọn đấy đều không tốt. Vấn đề này đã khiến các nhà ngôn ngữ học rất cố gắng để giải quyết. Họ đã đề nghị một vài từ mới có thể đóng vai như đại từ nhân xưng cho người thứ ba không giới tính, như thon, z và v. Tuy nhiên, đại từ nhân xưng là một thể loại từ rất khó để thay đổi, rất khó để thêm một từ mới vào. Và những từ thon, z, v, vân vân chưa được cộng đồng nói tiếng Anh chấp nhận. Chắc là đến khi hết thời của tiếng Anh, hoặc ít nhất là hết đời của Dan, vấn đề này vẫn chưa được giải quyết. Chắc là ít người Việt biết rằng tên đầy đủ của mình là Daniel, một tên rất cổ, cũng xuất hiện trong tiếng Hà Lan, tiếng Tây Ban Nha và nhiều thứ tiếng khác nữa. Nghĩa của tên Daniel là God is my judge, tức là Thiên Chúa là người phán xét của mình. Tại sao Dan lại biết điều này á? Vì mình đã tra Google. Thực tế là ở bên mình, hầu hết các tên mặc dù có nghĩa, nhưng đa số người chả biết nó là cái gì cả. Mình sẽ suy nghĩ về tên của một số bạn bè và họ hàng của mình xem liệu mình có biết nghĩa của chúng không. Nathan không, James không, Pamela không, Greg, hình như đó là một loại rượu ở Thụy Điển, Naomi không. Nhưng ở Việt Nam, tên nào cũng có nghĩa, và nhiều tên có một nghĩa thực sự rõ ràng, thậm chí với những người mới học tiếng Việt. Mạnh, Hùng, Bình Minh, Hiền, Hoa, Ngân Hà. Mình thích điều đó. Mình thấy ý nghĩa của các tên trong tiếng Việt thú vị và đáng yêu.
Mình đã nghĩ rằng thay vào đặt một tên tiếng Anh vô nghĩa cho các con của mình, thì có lẽ mình nên đặt tên Việt thôi. Nhưng mình đang hơi sợ là các con sẽ bị rất khó chịu khi hòa nhập vào môi trường tiếng Anh. Hey, Duckman! Excuse me? Yeah, you're Duckman. I know your brother fucked that. Ở Việt Nam, nếu biết ba họ Nguyễn, Trần và Lê, thì bạn đã biết họ của hơn 50% người Việt rồi. Đó là một sự khác biệt rất lớn giữa Việt Nam và nước mình. Nước Mỹ là một quốc gia của người nhập cư, cho nên ở đấy có rất nhiều kiểu họ khác nhau. Không ai có thể thuộc hết cả. Ví dụ, sau đây là một số họ của người Mỹ mà mình đã gặp lần đầu tiên trong mấy năm vừa qua. Gerstle, Normal, Holterhoff, Pinot, Poppinger, Elge. What the hell? Và các họ kỳ lạ này, kể cả họ của Dan, cũng gây nhiều khó khăn cho người Mỹ. Vì nhiều khi bọn mình phải hỏi, So, how the hell do you pronounce your weird ass last name? Hoặc là khi mình nói họ của mình, My last name is Howard, thì nhiều khi người ta nghe nhầm và tưởng là mình đã nói Howard? Các bạn nên tận hưởng sự đơn giản của các họ ở Việt Nam. Điều duy nhất hay về việc sở hữu một họ khó đọc là ngày xưa, khi người ta còn sử dụng điện thoại ở nhà và các công ty thường gọi điện để bán hàng, thì ngay khi họ đọc sai họ của mình, thì mình biết đó không phải người quen và mình có thể dừng cuộc gọi. Hello, is this Mr. Hoover? Hello, is this Mr. Hayward? Hello, is this... Có nhiều khi người Việt hỏi mình, Dan nói tiếng Việt giỏi thế, Dan có biết viết không? Mình thấy câu hỏi này buồn cười lắm vì hai lý do khác nhau. Thứ nhất là vì ai đang học ngoại ngữ cũng có kỹ năng viết cao hơn kỹ năng nói. Và thứ hai là vì viết tiếng Việt dễ cực, trừ CH-TR, giờ GIR và IS-X. Từ nào trong tiếng Việt cũng được đánh vần theo nguyên tắc. Cho nên nếu biết các nguyên tắc đó và biết nói tiếng Việt, thì cũng biết viết hết luôn. Nhưng tiếng Anh khác hẳn. Right, two. There. I'll. Wind, wind. Record, record. Through, rough, dough. Thậm chí nhiều người bản ngữ, kể cả mẹ Dan, cũng thấy các từ bất nguyên tắc này rất khó và họ đánh vần kém lắm. Cho nên mặc dù bản thân Dan không gặp khó khăn nào trong việc đánh vần tiếng Anh, mình đánh vần tốt lắm. Nhưng mình vẫn ước gì mà tiếng Anh có nguyên tắc đánh vần như tiếng Việt. Vì mình đang hơi sợ rằng mình sẽ truyền gen của mẹ mình cho con mình. Và khi mình dạy nó đánh vần tiếng Anh, Okay, so this is how we spell thought, and this is how we spell rough, and this is how we spell through. thì nó sẽ nói, Bố ơi, con không muốn học tiếng Anh nữa, con sẽ học tiếng Việt thôi cho dễ. Hey, tiền đây mình chỉ muốn nói rằng tin vui của Dan, tức là tin về em bé, hoàn toàn có thật. Thời gian chuẩn bị đón con rất vui, rất háo hức, nhưng cũng hơi căng thẳng, nhất là về tài chính. Ôi, mình sẽ phải mua biển cho nó, mua quần áo nữa, mua sữa. À không, cái đấy thì vợ cung cấp miễn phí. Tóm lại, trong tài chính, mình phải tính một người mới. Vậy nên, nếu bạn đã nghĩ về việc ủng hộ kênh của Dan bằng cách góp một số tiền tại Patreon cho mỗi video mình đăng, hoặc bằng cách mua áo thun của Dan trên PrintStyle, nhưng bạn vẫn chưa thực hiện, thì bây giờ là một thời điểm rất phù hợp. Cả gia đình Dan sẽ thực sự cảm kích. Có link cho cả Patreon và PrintStyle trong phần mô tả các bạn ạ. Tạm biệt.